Dân số ký, chương 31. Dân Madian bị thất trận. Đức Giê-hô-va lại phán cùng Môi-se rằng: hãy báo thù dân Madian cho dân Israel, rồi ngươi sẽ được về cùng tổ phụ. Vậy, Môi-se truyền cho dân sự rằng: trong các ngươi hãy sắm sửa binh khí mà ra trận hãm đánh dân Madian, đặng báo thù dân đó cho Đức Giê-hô-va. Về mỗi chi phái Israel, các ngươi phải sai 1.000 lính ra trận. Vậy, trong dân Israel, người ta cứ mỗi chi phái chọn 1.000 lính, là 12.000 người sắm sửa binh khí đặng ra trận. Môi-se sai 12.000 người đó ra trận, tức là sai 1.000 người về mỗi chi phái. Với Phi-nê-a, con trai của Ê-lê-a-sa, thầy tế lễ, đem đi theo mình những khí giới thánh, cùng kèn có tiếng vang. Vậy, chúng giao chiến cùng dân Madian, y như Đức Giê-hô-va đã phán dặn Môi-se, và giết hết thảy nam đinh. Trong các người bị giết, chúng cũng giết 5 vua Madian, là Ê-vi, Rê-kem, Su-rơ, Hu-rơ và Rê-ba. Cũng lấy gươm giết Ba-la-am, con trai của Bê-ô. Dân Israel bắt đàn bà và con nít Madian dẫn theo, cướp hết thảy súc vật, bầy chiên và của cải họ, đốt hết những thành, nhà ở và hương thôn chúng nó, cũng lấy đem theo hết thảy của đoạt được, bất kỳ người hay vật. Chúng dẫn những kẻ bị bắt và những của đoạt được đến cho Môi-se, cho Ê-lê-a-sa, thầy tế lễ, và cho hội dân Israel đương đóng trại tại đồng bằng Mô-áp, gần sông Giô-đanh, đối ngang Giê-ri-cô. Bấy giờ, Môi-se, Ê-lê-a-sa, thầy tế lễ, và hết thảy hội trưởng đi ra đón rước chúng binh ngoài trại quân. Môi-se nổi giận cùng các quan trưởng, tức là quan tướng của 1.000 quân và quan tướng 100 quân, đi đánh giặc này trở về. Môi-se nói cùng họ rằng: các ngươi để hết thảy người nữ còn sống sao? Kìa, ấy là chúng nó theo mưu kế của Ba-la-am, mà dụ dỗ dân Israel cúng thờ Phê-ô, và phạm một tội trọng cùng Đức Giê-hô-va, và tội đó xui cho hội chúng của Đức Giê-hô-va bị tai vạ. Vậy, bây giờ, hãy giết hết thảy nam đinh trong bọn con trẻ, và giết người nữ nào đã kết bạn cùng một người nam. Nhưng hãy để sống cho các ngươi hết thảy con gái chưa hề kết bạn cùng người nam. Còn về phần các ngươi, hãy đóng trại ngoài trại quân trong 7 ngày. Ai có giết một người và có đụng đến một xác chết, thì ai đó cũng sẽ bị bắt, phải dọn cho mình được sạch ngày thứ 3 và ngày thứ 7. Cũng phải làm cho sạch hết thảy áo sống, mọi vật bằng da, mọi vật bằng lông dê và mọi đồ đạc bằng cây. Ê-lê-a-sa, thầy tế lễ, nói cùng những lính đi trận về mà rằng: này là điều luật pháp dạy mà Đức Giê-hô-va đã truyền cho Môi-se. Vàng, bạc, đồng, sắt, thiết, chì, tức là mọi vật đưa vào lửa được, thì các ngươi phải đưa ngang qua lửa đặng luyện nó. Nhưng người ta cũng phải dùng nước tẩy uế mà làm cho nó được sạch nữa. Còn mọi vật chi không đưa qua lửa được thì phải ngâm nó trong nước. Ngày thứ 7, các ngươi phải giặt áo sống mình thì sẽ được sạch, đoạn mới được vào trại quân. Đức Giê-hô-va lại phán cùng Môi-se rằng: ngươi, Ê-lê-a-sa, thầy tế lễ, và các quan trưởng của những tông tộc, hãy dựng sổ về của giặc mà người ta đã đoạt được, nào người, nào vật, rồi chia của đó cho các người đã ra trận và cho cả hội chúng. Trong phần thuộc về quân binh đã ra trận, hoặc người, hoặc bò, hoặc lừa hay chiên, ngươi phải cứ thâu một phần trong 500 mà đóng thuế cho Đức Giê-hô-va. Tức phải thâu thuế đó trong phân nửa thuộc về quân binh, và giao cho Ê-lê-a-sa, thầy tế lễ, làm lễ vật dâng cho Đức Giê-hô-va. Còn trong phân nửa kia thuộc về dân Israel, hoặc người, hoặc bò, hoặc lừa hay chiên, tức là các súc vật, ngươi phải cứ 50 mà để riêng ra một, và giao cho người Lê-vi có chức phận coi sóc đền tạm của Đức Giê-hô-va. Môi-se
và Eleasa, thầy tế lễ, làm y như Đức Giê-hô-va đã phán dặn Môi-se. Vả, của giặc còn lại mà quân binh cướp lấy được là 675.000 con chiên cái, 72.000 con bò, 61.000 con lừa đực. Người nữ chưa kết bạn cùng người nam nào, hết thảy được 32.000 người. Phân nửa thuộc về kẻ đã đi trận là 337.500 con chiên cái. Đóng thuế cho Đức Giê-hô-va là 675 con. 36.000 con bò, đóng thuế cho Đức Giê-hô-va là 72 con. 3.500 con lừa đực và đóng thuế cho Đức Giê-hô-va 61 con. 16.000 người và đóng thuế cho Đức Giê-hô-va là 32 người. Môi-se giao cho Eleasa, thầy tế lễ, của thuế làm lễ vật dâng cho Đức Giê-hô-va, y như Đức Giê-hô-va đã phán dặn Môi-se. Phân nửa kia thuộc về dân Israel, tức là phân nửa mà Môi-se chia ra với phân nửa của dân quân binh đã đi trận. Phân nửa này thuộc về hội chúng, số là 337.500 con chiên cái, 36.000 con bò, 30.500 con lừa và 16.000 người. Trong phân nửa này thuộc về dân Israel, Môi-se cứ mỗi 50 thì để riêng ra một, bất luận người hay vật, và giao cho người Lê-vi có chức phận coi sóc đền tạm của Đức Giê-hô-va, y như Đức Giê-hô-va đã phán dặn mình. Những quan trưởng, tức là quan tướng 1.000 quân và quan tướng 100 quân, đến gần Môi-se mà rằng: những kẻ tôi tớ ông đã dựng sổ chiến sĩ, là người ở dưới quyền chúng tôi và không thiếu một tên. Mọi người trong chúng tôi có đem đến đồ bằng vàng mình đã được, hoặc dây chuyền, hoặc vòng, hoặc cà rá, hoặc hoa tai, hoặc kiền, làm lễ vật dâng cho Đức Giê-hô-va, đặng chuộc tội cho mình trước mặt Ngài. Môi-se và Eleasa, thầy tế lễ, bèn nhận lãnh vàng và hết thảy đồ trang sức làm công kỹ, hết thảy vàng về lễ vật mà những quan tướng 1.000 quân và quan tướng 100 quân dâng cho Đức Giê-hô-va, cộng là 16.750 siết-lơ. Và mọi người trong quân binh đều có cướp lấy vật cho mình. Vậy, Môi-se và Eleasa, thầy tế lễ, nhận lãnh vàng của quan tướng 1.000 quân và 100 quân, rồi đem vào hội mạc làm kỷ niệm về dân Israel trước mặt Đức Giê-hô-va. Số ký chương 32. Chi phái Ruben và chi phái Gát lãnh xứ Ga-la-át làm sản nghiệp. Và con cháu Ruben cùng con cháu Gát có bầy súc vật rất nhiều. Thấy xứ Ra-ê-xe và xứ Ga-la-át là đấng tiện hiệp nuôi bầy súc vật, bèn đến thưa cùng Môi-se, Eleasa thầy tế lễ và các hội trưởng mà rằng: Atarot, Đi-bôn, Ra-ê-xe, Nimra, Hết-bôn, Ele-ale, Shebam, Nebo và Bê-ôn, xứ mà Đức Giê-hô-va đã đánh bại trước mặt hội chúng Israel, là một xứ tiện hiệp nuôi bầy súc vật, và các tôi tớ ông có bầy súc vật. Lại tiếp rằng: nếu chúng tôi được ơn trước mặt ông, chớ chi ban xứ này cho kẻ tôi tớ ông làm sản nghiệp. Xin đừng biểu chúng tôi đi ngang qua sông Giô-đanh. Nhưng Môi-se đáp cùng con cháu Gát và con cháu Ruben rằng: anh em các ngươi há sẽ đi ra trận, còn các ngươi ở lại đây sao? Sao các ngươi xui dân Israel trở lòng, không khứng đi qua xứ mà Đức Giê-hô-va đã cho? Ấy, tổ phụ các ngươi cũng làm như vậy khi ở từ Ca-đe-ba-nê-a, ta sai họ đi do thám xứ. Vì tổ phụ các ngươi lên đến đèo Ách-côn, thấy xứ, rồi xui dân Israel trở lòng, không khứng vào xứ mà Đức Giê-hô-va đã ban cho. Trong ngày đó, cơn thạnh nộ của Đức Giê-hô-va phừng lên, và Ngài thề rằng những người đi lên khỏi xứ Ai-cập từ 20 tuổi sắp lên sẽ chẳng hề thấy xứ mà ta đã thề ban cho Abraham, Isaac và Jacob, vì các người đó không theo ta cách trung thành, trừ ra Caleb, con trai Giê-phu-nê là người Kê-nít, và Giô-suê, con trai của Nung. Hai người đó đã theo Đức Giê-hô-va cách trung thành. Ấy vậy, cơn thạnh nộ của Đức Giê-hô-va nổi phừng phừng cùng dân Israel. Ngài làm cho dân đó
đi lưu lạc trong đồng vắng 40 năm, cho đến chừng nào cả dòng dõi đã làm điều ác trước mặt Đức Giê-hô-va bị tiêu diệt hết. Này, các ngươi dấy lên thế cho tổ phụ mình là dòng dõi tội nhân, đặng ra thêm sức thạnh nộ của Đức Giê-hô-va cùng Israel nữa. Vì nhược bằng các ngươi đi tẻ Ngài ra, thì Ngài sẽ cứ để dân này ở trong đồng vắng, và các ngươi làm cho dân chết sạch hết vậy. Nhưng các người đó đến gần Môi-se mà rằng, tại đây chúng tôi sẽ dựng chuồng cho súc vật và thành cho con trẻ chúng tôi, rồi chúng tôi cầm binh khí lập tức đặng đi trước dân Israel cho đến chừng nào đưa dân ấy vào cõi đã phân định cho họ. Còn con trẻ chúng tôi phải ở trong thành kiên cố vì cớ dân bổn xứ. Chúng tôi không trở về nhà chúng tôi trước khi mọi người trong dân Israel chưa lãnh được sản nghiệp mình. Chúng tôi sẽ chẳng được chi với dân Israel về bên kia sông Giô-đanh hay là xa hơn, vì chúng tôi được sản nghiệp mình ở bên này sông Giô-đanh về phía đông. Môi-se đáp cùng các người rằng, nếu các ngươi làm điều đó, nếu cầm binh khí đặng đi chiến trận trước mặt Đức Giê-hô-va, nếu mọi người cầm binh khí đi ngang qua sông Giô-đanh trước mặt Đức Giê-hô-va, cho đến khi nào đuổi quân nghịch chạy khỏi trước mặt Ngài, và nếu chỉ trở về sau khi xứ đã phục trước mặt Đức Giê-hô-va, thì đối cùng Đức Giê-hô-va và Israel, các ngươi sẽ không bị trách móc chi, và đất này sẽ làm sản nghiệp cho các ngươi trước mặt Đức Giê-hô-va. Còn nếu không làm như vậy, này, các ngươi sẽ phạm tội cùng Đức Giê-hô-va, và phải biết rằng tội chắc sẽ đổ lại trên các ngươi. Vậy, hãy cất thành cho con trẻ mình, cùng dựng chuồng cho bầy súc vật, và làm điều các ngươi đã nói. Con cháu Gát và con cháu Ru-bên bèn nói cùng Môi-se rằng, các tôi tớ ông cũng sẽ làm điều mà Chúa tôi phán dặn. Con trẻ, vợ, bầy chiên và hết thảy súc vật chúng tôi sẽ ở lại đây trong những thành xứ Ga-la-át. Còn hết thảy tôi tớ ông sẽ cầm binh khí đi ngang qua, sẵn ngừa mà chiến trận trước mặt Đức Giê-hô-va như Chúa tôi đã phán dặn. Vậy, Môi-se về phần các người đó truyền lệnh cho Ê-lê-a-sa thầy tế lễ, cho Giô-suê con trai Nung và cho các quan trưởng của những chi phái dân Israel mà rằng, nếu con cháu Gát và con cháu Ru-bên cầm binh khí đi ngang qua sông Giô-đanh với các ngươi đặng chiến trận trước mặt Đức Giê-hô-va, và nếu xứ phục các ngươi thì các ngươi phải ban cho họ xứ Ga-la-át làm sản nghiệp. Nhưng nếu họ không cầm binh khí mà đi ngang qua với các ngươi, thì họ sẽ có sản nghiệp giữa các ngươi trong xứ Ca-na-an. Con cháu Gát và con cháu Ru-bên thưa rằng, chúng tôi sẽ làm điều chi mà Đức Giê-hô-va đã phán cùng kẻ tôi tớ ông. Chúng tôi sẽ cầm binh khí đi qua trong xứ Ca-na-an trước mặt Đức Giê-hô-va, nhưng chúng tôi sẽ lãnh sản nghiệp mình về phía bên này sông Giô-đanh. Ấy vậy, Môi-se ban cho con cháu Gát, con cháu Ru-bên và phân nửa chi phái Ma-na-se là con trai của Giô-sép, nước của Si-hôn, vua dân Amorit, và nước của Ốc, vua xứ Ba-san, tức là ban xứ với những thành nó và các thành đìa hạt ở chung quanh. Con cháu Gát bèn xây cất Đi-bôn, Atarot, Aroe, Ạc-rốt-sô-phan, Gia-ê-se, Giô-bê-ha, Bết-nim-ra và Bết-ha-ran là những thành kiên cố, cũng dựng chuồng cho bầy súc vật nữa. Con cháu Ru-bên xây cất Hết-bôn, Ê-lê-a-lê, Kiri-a-ta-im, Nê-bô, Ba-anh-mê-ôn, tên các thành này bị đổi, và Ship-ma, rồi đặt tên cho các thành nào mình xây cất. Con cháu Ma-ki là con trai Ma-na-se đi vào chiếm xứ Ga-la-át và đuổi người Amorit ở trong đó ra. Vậy, Môi-se ban xứ Ga-la-át cho Ma-ki là con trai Ma-na-se và người ở tại đó. Giai-rơ là con trai Ma-na-se đi chiếm các thôn dân Amorit, đặt tên là thôn Giai-rơ. Nô-bách đi lấy thành Kê-nát với các thành địa hạt, đặt tên là Nô-bách theo chánh danh mình. Dân số ký chương 33. Sự hành trình và chỗ đóng trại của dân Israel từ khi ra khỏi Ai-cập cho đến sông Giô-đanh. Này là các nơi đóng trại của dân Israel khi họ ra khỏi xứ Ai-cập tùy theo các đội ngũ, có Môi-se và A-rôn quản lý. Môi-se vâng mạng Đức Giê-hô-va chép các sự hành trình của dân chúng tùy theo các nơi đóng trại. Vậy,
Này là các nơi đóng trại tùy theo sự hành trình của họ. Ngày rằm tháng Giêng, tức ngày sau lễ vượt qua, dân Israel đi ra từ Ram-se cách giản dị, có mắt của hết thảy người Ê-díp-tô thấy. Người Ê-díp-tô chôn những kẻ mà Đức Giê-hô-va đã hành hại giữa bọn mình, tức là hết thảy con đầu lòng. Đức Giê-hô-va đã đoán xét các thần chúng nó. Dân Israel đi từ Ram-se đến đóng trại tại Su-cốt, rồi đi từ Su-cốt đến đóng trại tại Ê-tam ở cuối đồng vắng. Kế đó, đi từ A-tam vòng về hướng Phi-ha-hi-hô-rốt, đối ngang cùng ba anh Sê-phôn và đóng trại tước Mít-đôn. Dân Israel bỏ Phi-ha-hi-hô-rốt đi qua giữa biển về phía đồng vắng, đi 3 ngày đường ngang đồng vắng Ê-tam, rồi đóng trại tại Ma-ra. Đoạn đi từ Ma-ra đến Ê-lim, và tại Ê-lim có 12 cái suối nước và 70 cây trà là, bèn đóng trại tại đó. Dân sự đi từ Ê-lim và đóng trại gần biển đỏ. Đoạn đi từ biển đỏ và đóng trại tại đồng vắng Sin. Đi từ đồng vắng Sin và đóng trại tại Đáp-ca. Đi từ Đáp-ca và đóng trại tại A-lúc. Đi từ A-lúc và đóng trại tại Rê-phi-dim, là nơi không có nước cho dân sự uống. Dân Israel đi từ Rê-phi-dim và đóng trại tại đồng vắng Sinai. Kế đó, đi từ đồng vắng Sinai và đóng trại tại Kibrot-ha-thava. Đi từ Kibrot-ha-thava và đóng trại tại Hát-sê-rốt. Đoạn, đi từ Hát-sê-rốt và đóng trại tại Ribma. Đi từ Ribma và đóng trại tại Rimon-phê-rết. Đi từ Rimon-phê-rết và đóng trại tại Libna. Đi từ Libna và đóng trại tại Risa. Kế đó, đi từ Risa và đóng trại tại Kê-hê-la-tha. Đi từ Kê-hê-la-tha đóng trại tại núi Sê-phe. Đi từ núi Sê-phe và đóng trại tại Harada. Đi từ Harada và đóng trại tại Mát-hê-lốt. Đoạn đi từ Mát-hê-lốt và đóng trại tại Ta-hát. Đi từ Ta-hát và đóng trại tại Ta-rách. Đi từ Ta-rách và đóng trại tại Mít-ga. Đi từ Mít-ga và đóng trại tại Hách-mô-na. Đi từ Hách-mô-na và đóng trại tại Mê-sê-rốt. Đi từ Mê-sê-rốt và đóng trại tại Bê-ne-gia-can. Đi từ Bê-ne-gia-can và đóng trại tại Hô-ghi-gát. Đi từ Hô-ghi-gát và đóng trại tại Dốt-ba-tha. Đi từ Dốt-ba-tha và đóng trại tại Áp-rô-na. Đoạn đi từ Áp-rô-na và đóng trại tại Ê-si-ôn-gê-be. Đi từ Ê-si-ôn-gê-be và đóng trại tại đồng vắng Sin, nghĩa là tại Ca-đe. Kế đó, đi từ Ca-đe và đóng trại tại núi Hô-rơ ở chót đầu xứ Ê-đôm. A-rôn, thầy tế lễ, theo mạng Đức Giê-hô-va lên trên núi Hô-rơ, rồi qua đời tại đó, nhằm ngày mùng 1 tháng 5, năm thứ 40 sau khi dân Israel đã ra khỏi xứ Ê-díp-tô. Khi A-rôn qua đời trên núi Hô-rơ, người đã được 123 tuổi. Bấy giờ, vua A-rác là người Ca-na-an ở miền nam xứ Ca-na-an hay rằng dân Israel đến. Dân Israel đi từ núi Hô-rơ và đóng trại tại Sa-mô-na, đi từ Sa-mô-na và đóng trại tại Phu-nôn, đi từ Phu-nôn và đóng trại tại Ô-bốt. Kế đó, đi từ Ô-bốt và đóng trại tại Ize-a-ba-rim, bên bờ cõi Mô-áp. Đi từ Ize-a-ba-rim và đóng trại tại Đi-bôn-gát. Đi từ Đi-bôn-gát và đóng trại tại Anh-môn, Điếp-la-tha-im. Kế ấy, đi từ Anh-môn, Điếp-la-tha-im và đóng trại tại núi A-ba-rim trước Nê-bô. Đi từ núi A-ba-rim và đóng trại tại đồng bằng Mô-áp gần sông Giô-đanh, đối ngang Giê-ri-cô. Dân Israel đóng trại gần sông Giô-đanh từ Bết-giê-si-mốt chí A-bên-si-tim trong đồng Mô-áp. Đức Giê-hô-va buộc dân Israel phải phá hủy người Ca-na-an. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se trong đồng Mô-áp gần sông Giô-đanh, đối ngang Giê-ri-cô mà rằng: hãy truyền cùng dân Israel mà rằng,
Khi nào các ngươi đã đi ngang qua sông Giô-đanh, đặng vào xứ Ca-na-an rồi, thì phải đuổi hết dân của xứ khỏi trước mặt các ngươi, phá hủy hết thảy hình tượng chạm và hình đúc, cùng đạp đổ các nơi cao của chúng nó. Các ngươi sẽ lãnh xứ làm sản nghiệp và ở tại đó, vì ta đã ban xứ cho các ngươi đặng làm sản nghiệp. Phải bắt thăm, chia xứ ra, tùy theo họ hàng các ngươi. Hễ ai số đông, các ngươi phải cho một sản nghiệp lớn hơn, còn hễ ai số ít thì phải cho một sản nghiệp nhỏ hơn. Mỗi người sẽ nhận lãnh phần mình bắt thăm được, phải cứ những chi phái tổ phụ các ngươi mà chia xứ ra. Còn nếu các ngươi không đuổi dân của xứ khỏi trước mặt mình, thì những kẻ nào trong bọn họ mà các ngươi còn chừa lại sẽ như gai trong con mắt và như chông nơi hông các ngươi. Chúng nó sẽ theo bắt giết các ngươi tại trong xứ các ngươi ở. Rồi xảy đến, ta sẽ hành hại các ngươi, khác nào ta đã toan hành hạ chúng nó vậy. Dân số ký chương 34. Giới hạn xứ Ca-na-an và tên các quan trưởng của mỗi chi phái đứng chia xứ. Đức Giê-hô-va lại phán cùng Môi-se rằng: hãy truyền điều này cho dân Israel mà rằng: các ngươi sẽ vào xứ Ca-na-an đặng lãnh xứ làm sản nghiệp, tức là xứ Ca-na-an khắp bốn bề. Miền Nam sẽ thuộc về các ngươi, từ đồng vắng Sin chạy dài theo Edom. Ấy vậy, giới hạn của các ngươi về phía Nam sẽ chạy từ đầu biển Mặn về bên hướng Đông. Giới hạn này chạy vòng phía Nam của núi Ạc-ráp-bim, đi ngang về hướng Sin và giáp phía Nam Ca-đe-ba-nê-a, đoạn chạy qua Hát-sa-át-đa và đi ngang hướng Át-môn. Từ Át-môn, giới hạn chạy vòng về lối suối Ê-díp-tô và giáp biển. Còn về giới hạn phía Tây, thì các ngươi sẽ có biển lớn dùng làm hạn. Ấy sẽ là giới hạn về phía Tây. Này là giới hạn của các ngươi về phía Bắc. Từ biển lớn, các ngươi sẽ chấm núi Hô-rơ làm hạn. Từ núi Hô-rơ, các ngươi sẽ chấm tại đầu Ha-mát làm hạn. Rồi giới hạn sẽ giáp tại Sê-đát. Giới hạn sẽ chạy về hướng Síp-rôn và ăn cuối Hát-sa-ê-nan. Đó là giới hạn của các ngươi về phía Bắc. Phía Đông, các ngươi sẽ chấm ranh mình từ Hát-sa-ê-nan tới Sê-pham, rồi chạy từ Sê-pham xuống đến Ríp-la về hướng đông của A-in, đoạn chạy xuống và giáp gành biển Ki-nê-rết về phía đông. Rốt lại, giới hạn sẽ chạy xuống về phía sông Giô-đanh và giáp biển Mặn. Đó là xứ các ngươi sẽ có, cùng các giới hạn nó xung quanh vậy. Môi-se bèn truyền lệnh này cho dân Israel mà rằng: ấy đó là xứ các ngươi sẽ bắt thăm chia ra, mà Đức Giê-hô-va đã phán dặn cho 9 chi phái và phần nửa của một chi phái. Vì chi phái con cháu Ru-bên tùy theo tông tộc mình, và chi phái con cháu Gát cùng theo tông tộc mình, cùng phân nửa chi phái Ma-na-se đã lãnh phần sản nghiệp mình rồi. 2 chi phái và nửa chi phái này đã nhận lãnh sản nghiệp mình ở phía bên kia sông Giô-đanh, đối ngang Jericho về hướng đông, tức là về phía mặt trời mọc. Đức Giê-hô-va lại phán cùng Môi-se rằng: đây là tên những người sẽ đứng chia xứ: Ê-lê-a-sa thầy tế lễ và Giô-suê con trai Nung. Các ngươi cũng phải cứ mỗi chi phái chọn một quan trưởng đặng chia xứ ra. Đây là tên các người đó. Về chi phái Juda, Caleb con trai Giê-phu-nê. Về chi phái con cháu Simeon, Sê-mu-ên con trai A-mi-húc. Về chi phái Benjamin, Elidad con trai Kít-lon. Về chi phái con cháu Đan, một quan trưởng tên là Bu-ki con trai Dốc-li. Về con cháu Joseph,
Về chi phái con cháu Manasseh, một quan trưởng tên là Haniên, con trai Ê-phát. Và về chi phái con cháu Ephraim, một quan trưởng tên là Kê-mu-ên, con trai Síp-tan. Về chi phái con cháu Sa-bu-lôn, một quan trưởng tên là Ê-lít-sa-phan, con trai Phát-nát. Về chi phái con cháu Isaka, một quan trưởng tên là Pha-ti-ên, con trai A-san. Về chi phái con cháu A-se, một quan trưởng tên là A-hi-húc, con trai Se-lu-mi. Và về chi phái con cháu Nép-ta-li, một quan trưởng tên là Phê-đa-ên, con trai A-mi-húc. Đó là những người mà Đức Giê-hô-va phán biểu đứng chia sản nghiệp cho dân Israel trong xứ Ca-na-an. Dân số ký chương 35. Các thành của người Lê-vi và thành ẩn náu, kẻ báo thù huyết. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se trong đồng Mô-áp gần sông Giô-đanh, đối ngang Giê-ri-cô mà rằng: hãy biểu dân Israel do trong phần sản nghiệp mình đã có, nhường những thành cho người Lê-vi đặng ở, cho luôn một miếng đất ở chung quanh các thành đó. Người Lê-vi sẽ có những thành đặng ở, còn đất chung quanh các thành này sẽ dùng cho súc vật, cho sản vật và cho hết thảy thú vật của họ. Đất chung quanh thành mà các ngươi nhường cho người Lê-vi sẽ là 1000 thước chu vi, kể từ vách thành và ở ngoài. Vậy, các ngươi phải đo phía ngoài thành về hướng đông 2000 thước, về phía nam 2000 thước, về phía tây 2000 thước và về hướng bắc 2000 thước. Cái thành sẽ ở chính giữa, đó sẽ là đất của những thành người Lê-vi. Trong số thành các ngươi sẽ nhường cho người Lê-vi sẽ có 6 cái thành ẩn náu mà các ngươi phải chỉ cho, để kẻ sát nhân trốn tránh tại đó. Ngoài 6 thành đó, các ngươi phải nhường cho người Lê-vi 42 cái thành. Hết thảy thành các ngươi sẽ nhường cho người Lê-vi luôn với đất, số là 48 cái. Về những thành do trong sản nghiệp của dân Israel mà các ngươi sẽ nhường cho người Lê-vi, phải lấy bớt nhiều hơn của chi phái có nhiều, và lấy bớt ít hơn của chi phái có ít. Mọi chi phái nhường cho người Lê-vi những thành cân phân theo sản nghiệp của mình sẽ được. Đoạn, Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: hãy nói cùng dân Israel rằng, khi nào các ngươi đã đi qua sông Giô-đanh đặng vào xứ Ca-na-an, thì phải lựa những thành dùng làm thành ẩn náu cho mình, là nơi kẻ sát nhân vì vô ý đánh chết ai chạy ẩn náu mình được. Những thành đó sẽ dùng làm thành ẩn náu để trốn khỏi kẻ báo thù huyết, hầu cho kẻ sát nhân không chết, cho đến chừng nào ứng hầu trước mặt hội chúng đặng chịu xét đoán. Vậy, trong những thành các ngươi nhường cho, sẽ có 6 thành ẩn náu cho các ngươi. Các ngươi phải chỉ 3 thành phía bên kia sông Giô-đanh và lập 3 thành khác trong xứ Ca-na-an. Ấy sẽ là những thành ẩn náu. 6 thành này sẽ dùng làm chỗ ẩn náu cho dân Israel, luôn cho khách ngoại bang và kẻ nào kiều ngụ ở trong dân đó, để ai vì vô ý đánh chết một người có thể chạy ẩn mình tại đó. Nhưng nếu người ấy đánh bằng đồ sắt và người bị đánh chết đi, ấy là một kẻ sát nhân. Kẻ sát nhân hẳn phải bị xử tử. Nếu người đánh bằng một cục đá cầm nơi tay có thể làm chết và người bị đánh chết đi, ấy là một kẻ sát nhân. Kẻ sát nhân hẳn phải bị xử tử. Cũng vậy, nếu một người đánh bằng đồ cây cầm nơi tay có thể làm chết và người bị đánh chết đi, ấy là một kẻ sát nhân. Kẻ sát nhân hẳn phải bị xử tử. Ấy là kẻ báo thù huyết sẽ làm cho kẻ sát nhân phải chết,
Khi nào kẻ báo thù huyết gặp kẻ sát nhân thì phải làm cho nó chết đi. Nếu một người nào vì lòng ganh ghét xô lấn một người khác, hay là cố ý luyện vật chi trên mình nó, và vì cớ đó nó bị chết, hoặc vì sự thù đánh bằng bàn tay, và vì cớ đó nó bị chết, thì người nào đánh đó hẳn phải bị xử tử. Ấy là một kẻ sát nhân, người báo thù huyết, khi nào gặp kẻ sát nhân phải làm cho nó chết đi. Nếu vì tình cờ vẫn hòa thuận nhau mà người có lấn xô hoặc luyện vật chi trên mình người kia, hoặc nếu không phải thù nghịch, chẳng có ý làm hại, lại không thấy mà làm rớt một cục đá trên mình người kia, có thể làm chết được. Và nếu người chết đi thì cứ theo luật lệ này, hội chúng phải xử đoán cho kẻ đã đánh và kẻ báo thù huyết. Hội chúng sẽ giải cứu kẻ sát nhân khỏi tay người báo thù huyết, và biểu người trở về thành ẩn náu, là nơi người đã chạy ẩn mình, và người phải ở đó cho đến chừng nào thầy tế lễ thượng phẩm đã được sức dầu thánh qua đời. Nhưng nếu kẻ sát nhân đi ra ngoài giới hạn của thành ẩn náu, là nơi người đã chạy ẩn mình, và nếu kẻ báo thù huyết gặp giết người ở ngoài giới hạn thành ẩn náu, thì kẻ báo thù huyết sẽ không mắc tội sát nhân. Vì kẻ sát nhân phải ở trong thành ẩn náu cho đến chừng nào thầy tế lễ thượng phẩm qua đời. Nhưng sau khi thầy tế lễ thượng phẩm qua đời, kẻ sát nhân sẽ được trở về trong sản nghiệp mình. Bất luận các ngươi ở nơi nào, điều này phải dùng làm một luật lệ xét đoán cho các ngươi trải qua các đời. Nếu ai giết một người nào, người ta sẽ cứ theo lời khai của những người chứng mà giết kẻ sát nhân. Nhưng một người chứng không đủ cớ đặng giết ai. Các ngươi chớ lãnh tiền chuộc mạng của một người sát nhân đã có tội và đáng chết, vì nó hẳn phải bị xử tử. Các ngươi đừng lãnh tiền chuộc kẻ đã chạy ẩn mình trong thành ẩn náu, hầu cho nó trở về ở trong xứ sau khi thầy tế lễ qua đời. Các ngươi chớ làm ô uế xứ mà các ngươi sẽ ở, vì huyết làm ô uế xứ. Nhược bằng có kẻ làm đổ huyết ra trong xứ, nếu không làm đổ huyết nó lại, thì không thế chuộc tội cho xứ được. Vậy, các ngươi chớ làm ô uế xứ, là nơi các ngươi sẽ ở, và chánh giữa đó là nơi ta sẽ ngự. Vì ta là Đức Giê-hô-va ngự giữa dân Israel. Dân số ký, chương 36. Cấm con gái nào hưởng sản nghiệp lấy chồng ngoài chi phái mình. Và những trưởng tộc Gala-át là con trai Ma-ki, cháu Ma-na-se, trong dòng con cháu Joseph, đến gần và nói trước mặt Môi-se, cùng trước mặt các tổng trưởng của những chi phái Israel, mà rằng: Đức Giê-va có phán cùng Chúa tôi bắt thăm chia xứ cho dân Israel làm sản nghiệp. Và Chúa tôi có lãnh mạng Đức Giê-hô-va giao sản nghiệp của Sê-lô-phát, anh chúng tôi, cho các con gái người. Nếu các con gái kết hôn với một trong những con trai về các chi phái khác của dân Israel, sản nghiệp chúng nó sẽ trút khỏi sản nghiệp của tổ phụ chúng tôi, mà thêm vào sản nghiệp của chi phái nào chúng nó sẽ thuộc về. Như vậy, phần đó phải trút khỏi sản nghiệp đã bắt thăm về chúng tôi. Khi đến năm Hân Hỷ cho dân Israel, sản nghiệp chúng nó sẽ thêm vào sản nghiệp của chi phái nào chúng nó sẽ thuộc về. Như vậy, sản nghiệp chúng nó sẽ trút khỏi sản nghiệp của chi phái tổ phụ chúng tôi. Môi-se bèn truyền các lệnh này của Đức Giê-hô-va cho dân Israel, mà rằng: Con chi phái con cháu Joseph nói có lý. Này là điều Đức Giê-hô-va có phán về phần các con gái Sê-lô-phát. Chúng nó muốn kết thân với ai thì muốn, nhưng chỉ hãy kết thân với một trong những nhà của chi phái tổ phụ mình. Như vậy, trong dân Israel, một sản nghiệp nào chẳng được từ chi phái này đem qua chi phái khác. Vì mỗi người trong dân Israel sẽ ở đeo theo sản nghiệp về chi phái tổ phụ mình. Phàm người con gái nào được một phần sản nghiệp trong một của các chi phái Israel thì phải kết thân cùng một người
của một nhà nào về chi phái tổ phụ mình, hầu cho mọi người trong dân Israel hưởng phần sản nghiệp của tổ phụ mình. Vậy, một phần sản nghiệp nào chẳng được từ chi phái này đem qua chi phái kia, nhưng mỗi chi phái Israel sẽ giữ sản nghiệp mình vậy. Các con gái Sê-lô-phát làm như Đức Giê-hô-va đã phán dặn Môi-se. Mách-la, Thiệt-sa, Hốt-la, Minh-ca và Nô-a, các con gái của Sê-lô-phát, đều kết thân cùng con trai của cậu mình. Chúng nó kết thân trong những nhà của con cháu Ma-na-se là con trai Joseph, và phần sản nghiệp họ còn lại trong chi phái tổ phụ mình. Đó là các mạng lệnh và luật lệ mà Đức Giê-hô-va đã cậy Môi-se truyền cho dân Israel tại đồng vắng Mô-áp gần sông Giô-đanh đối ngang Jericho.